Cũng mất một khoảng thời gian bận rộn, giờ mình mới có thể quay trở lại với chiếc clip Một ngày đổi gió ở miền quê Thanh Bình. Cảm ơn nhà người chị bạn đã chào đón mình ở Long An. Không chỉ được hít thở không khí trong lành mà còn được sạc năng lượng khi đắm mình trong màu xanh tươi mát của cỏ cây. View mát mẻ thật. Mình làm một cốc cà phê sữa pha phin đơn giản thôi, nhưng không hiểu sao hôm nay vị ngon đến lạ. Mình học được cách ủ cà phê ở đáy và trong phin với một xíu nước sôi trước khi pha để cà phê nở đều ngon hơn. Mình nhớ cuộc trò chuyện gần đây với một người bạn. Bọn mình bàn về áp lực cuộc sống và sự giằng co giữa tiến về phía trước và cân bằng bản thân. Bạn mình hỏi nếu có nguồn lực tài chính vô hạn, mình sẽ làm gì mỗi ngày? Sẽ làm khác đi không? Hay thật ra vẫn chọn đi theo con đường tương tự, nhưng với một nhịp độ thoải mái hơn? Rồi bạn khua tay bảo thôi, để tao tự trả lời luôn, vì tao biết mày không là kiểu có tiền rồi ngồi hưởng thụ, mà vẫn sẽ làm việc, sáng tạo, đóng góp giá trị, chỉ là với một tâm thế thoải mái, tự do hơn. Vậy bài toán không phải là có đủ tiền rồi mới sống theo cách mình muốn, mà là tìm ra cách để ngay bây giờ cũng có thể sống với nhịp độ đó. Uống cà phê để thay đổi suy nghĩ, thay đổi cách vận hành cuộc sống, để rồi kết quả sẽ tự điều chỉnh theo vậy, đúng không? Mình hái ít xuyến chi để cắm vào bình, và cũng không quên bùi lá dứa sau vườn. Hái ít lá dứa, hít hà mùi thơm đặc trưng, mình sẽ pha một bình trà lá dứa ấm áp. Trà lá dứa hãm nước sôi là một thức uống đơn giản, mùi hương dễ chịu, vị ngon dịu nhẹ, đặc biệt giúp giảm căng thẳng và cải thiện tiêu hóa. Mình thích công đoạn hái lá, pha trà rồi thưởng thức. Ta nói tự làm tự thấy ngon nha. Rót một cốc trà, mời bạn thưởng thức cùng mình. Và sau khi uống trà, bạn có đoán mình dành tặng bạn một tiết mục gì không? Anh hát riêng bài ca tặng em, cô gái anh thầm yêu. Lúc em cười mùa xuân trong quanh, lúc em buồn mùa đông vây quanh, em có hiểu lòng anh muốn nói suốt đời yêu em. Rồi mai anh phải đi học xa, người ơi anh chỉ yêu mình em.
sao đêm. Anh tin rằng ở nơi xa kia em chờ anh mãi. Có những lúc nhớ em anh khóc thầm, vì có những lúc nhớ em lòng đắng cay. Người ơi anh ở nơi xa, mình anh trong cô đơn, lòng ngập ngừng thương nhớ dần đây. Rồi mai anh phải đi học xa. Người ơi anh chỉ... Cảm ơn đã nghe mình nghêu ngao. Giờ thì hái ít lá cách đổ bánh xèo cho bữa trưa nha. Mình nghe bảo trong vườn có lá cách nên nghĩ ngay đến bánh xèo. Bánh xèo không hề dễ làm nha. Cùng mình vượt thử thách nào. Ngoài bột có thể mua sẵn, mình mua thêm nước dừa, hành lá và bột nghệ. Nhóm bếp lửa là thử thách tiếp theo. Mình lớn lên ở thành phố nên không quen thuộc lắm với củi lửa. Mỗi lần thấy bếp lửa, mình nhớ đến ông bà thế hệ trước với gian bếp yêu thương chỉ còn trong ký ức. Bánh xèo phiên bản chay với nấm, giá, đậu, cà rốt. Bánh xèo ngon nhất vẫn ở công đoạn đổ bánh. Chảo phải đủ nóng để vỏ bánh giòn. Mình đã đổ nhiều lần mới được chiếc bánh đẹp khoe mọi người. Tên gọi bánh xèo được cho là bắt nguồn từ âm thanh xèo xèo phát ra khi bột gạo được đổ vào chảo nóng. Âm thanh này không chỉ thể hiện sự sôi động, nhộn nhịp của cuộc sống miền Tây, mà còn gợi lên hình ảnh người nấu cần mẫn bên bếp lửa, khéo léo chế biến những chiếc bánh vàng ươm, giòn rụng. Cùng thưởng thức với mình nha. Dù không là chiếc bánh hoàn hảo nhất, nhưng là ngon nhất đối với mình. Và ngon hơn khi hòa quyện cùng nước chấm đậm đà, lá cách, rau xà lách tươi mát.
dù phiên bản chay hay mặn đều giữ được hương vị đặc trưng của bánh xèo dân dã. Cảm giác ăn món mình làm, chạy đến nơi mình thích, ở bên cạnh những người thân yêu của mình, thì dù cuộc sống này có vất vả và thử thách thật, đó cũng là điều xứng đáng. Cảm ơn vì đã đóng góp vào hành trình của mình, giúp mình ghi lại những món ngon cùng những suy nghĩ và những điều thật đẹp.